Nếu phải chọn một vũ khí cá nhân nổi tiếng nhất của thế kỷ 20, cái tên được nhắc đến nhiều nhất chắc chắn sẽ là AK. Không phải vì nó bắn xa nhất, chính xác nhất hay hiện đại nhất, mà nó có mặt ở khắp nơi. Từ sa mạc châu Phi, rừng rậm Đông Nam Á, chiến trường Trung Đông cho đến quốc kỳ của một vài quốc gia. AK chính là khẩu súng phổ biến nhất trong lịch sử nhân loại. Ước tính đến nay đã có khoảng 100 tới 120 triệu khẩu AK và các biến thể được sản xuất, nghĩa là cứ 70 đến 80 người trên trái đất thì có một khẩu AK tồn tại đâu đó. Nó được sản xuất tại hơn 30 quốc gia, từ Liên Xô cũ, Trung Quốc, Đông Âu, Trung Đông, châu Phi cho đến Đông Nam Á. Nhiều nước sản xuất không cần giấy phép bản quyền vì Liên Xô từng cho không thiết kế. Và giá của AK có những nơi thậm chí còn rẻ hơn của một con bò. Ở một số nước châu Phi, thời kỳ nội chiến, một khẩu AK có giá chỉ 50 cho đến 100 đô la Mỹ, thậm chí đổi bằng lương thực hoặc gia súc. Một số quốc gia xuất hiện hình của những vũ khí, trong đó quốc kỳ Mozambique có hình súng AK bắt chéo với cuốc, biểu tượng cho đấu tranh vũ trang và lao động. Và bạn có biết quốc kỳ nước nào cũng xuất hiện khẩu AK nữa không? AK không chỉ là súng, nó là biểu tượng của chiến tranh hiện đại, của cách mạng nổi dậy, của quân đội nghèo nhưng lì đòn. Và đằng sau khẩu súng ấy là một con người rất đặc biệt, Mikhail Kalashnikov, một anh lính xe tăng xuất thân nông dân, không học hành chính quy về vũ khí, nhưng tạo ra khẩu súng có ảnh hưởng bậc nhất trong lịch sử của nhân loại. Kalashnikov sinh năm 1919 trong một gia đình nông dân nghèo ở Siberia. Tuổi thơ của ông gắn với đói nghèo, lao động nặng nhọc và máy móc nông nghiệp. Nhưng chính từ đó ông sớm bộc lộ một khả năng đặc biệt, đó là hiểu máy móc bằng trực giác. Khi nhập ngũ vào Hồng quân Liên Xô, Kalashnikov trở thành lính xe tăng. Năm 1941, trong cuộc xâm lược của Đức Quốc xã, ông bị trọng thương và chính quãng thời gian nằm viện ấy đã thay đổi lịch sử. Trong bệnh viện, ông nghe những đồng đội than phiền, súng Đức bắn nhanh hơn, gọn hơn và dễ dùng hơn súng của ta. Ông nghe, quan sát và suy nghĩ, một anh lính bị thương không có học vị nhưng có một thứ rất quan trọng, động lực muốn làm tốt hơn. Một sự thật mà nhiều người không biết, AK không được nghĩ ra từ con số 0. Trong Thế chiến thứ hai, quân Đức đã tung ra STG-44, khẩu súng tấn công đầu tiên đúng nghĩa trong lịch sử. Nó dùng đạn trung gian, bắn tự động, nhỏ gọn và rất phù hợp cho chiến tranh hiện đại. Người Liên Xô nhìn đó và nhận ra một điều: súng trường bắn quá xa thì thừa, tiểu liên bắn gần thì thiếu và cần một thứ ở giữa. Kalashnikov cũng nhìn thấy điều đó, nhưng ông không sao chép khẩu súng của Đức. Ông học hỏi từ tư duy của bản thân rồi làm theo cách rất Liên Xô. Cách Liên Xô là gì? Là ít chi tiết, ít yêu cầu bảo dưỡng, dùng được ở trong bùn, trong cát, ở trong tuyết, và những anh lính dù là nông dân cũng học bắn được trong vài ngày. AK không cần phải đẹp, không cần sang xịn mịn, nó cần tồn tại. Có giai đoạn, thiết kế của Kalashnikov bị đánh giá thấp và suýt bị loại khỏi một cuộc thi về súng, nhường chỗ cho các mẫu súng trông đẹp hơn, chính xác hơn trong điều kiện thử nghiệm lý tưởng. Nhưng chiến tranh không diễn ra trong phòng thí nghiệm và điều đó sớm được phơi bày. Khi bước vào vòng thử nghiệm thực địa, các khẩu súng không được nâng niu mà bị đối xử gần như tàn nhẫn. Chúng bị quăng xuống bùn, lăn trong cát, ngâm nước rồi đem ra bắn ở nhiệt độ âm sâu của mùa đông Nga. Chính tại đây thiết kế của Kalashnikov bắt đầu tạo ra khác biệt. Trong khi nhiều mẫu súng khác kẹt đạn, đứng hình vì bụi bẩn và băng giá, khẩu súng của ông vẫn khai hỏa. Không cần mượt mà, không cần êm ái, nhưng nó bắn được và bắn một cách đáng tin cậy. Bí quyết nằm ở triết lý thiết kế rất thực dụng. Kalashnikov cố tình tạo ra độ hở cơ khí lớn hơn bình thường. Cơ cấu không quá khít giúp bùn đất, cát và tuyết không làm kẹt chuyển động của súng. Đổi lại độ chính xác giảm nhẹ so với những thiết kế tinh xảo hơn. Nhưng với quân đội Liên Xô, điều quan trọng nhất không phải là bắn đẹp ở trên bia mà là bắn được trong điều kiện khắc nghiệt nhất. Một khẩu súng không kẹt đạn trong bùn tuyết giá lạnh sẽ đáng giá hơn mọi con số trên giấy. Đến năm 1947, sau nhiều lần chỉnh sửa, tối giản và gia cố, thiết kế của Kalashnikov cuối cùng được Hội đồng Quân sự Liên Xô lựa chọn. Tên gọi AK-47 ra đời, viết tắt của Automat Kalashnikova, mẫu 1947. Từ một loại súng suýt bị loại, AK-47 trở thành chuẩn mực mới trong vũ khí bộ binh, mở đầu cho hành trình hơn 7 thập kỷ tồn tại trên hầu hết những chiến trường của thế giới. Nhưng tại sao AK lại bền như vậy? Nhiều người nghĩ AK trâu vì thép tốt. Không hẳn, cái làm AK sống dai là độ hở cơ khí lớn. Nghe có vẻ rất ngược đời nhưng thực tế, súng phương Tây thường làm rất khít để tăng độ chính xác. AK thì làm lỏng hơn để bụi bẩn không làm kẹt cơ cấu. Đạn nổ, piston đẩy, khóa nòng quay và vỏ đạn văng ra. Mọi thứ đơn giản, mạnh mẽ, không cầu kỳ. AK không cần chính xác bằng M16 ở tầm xa. Nhưng trong chiến tranh du kích, rừng rậm, đô thị, bắn trúng người ở 200-300 mét là đủ. Và AK làm điều đó ngày này qua tháng khác. Hành trình AK lăn nhanh ra thế giới cũng là một câu chuyện rất thú vị.
Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Liên Xô không chỉ xuất khẩu dầu mỏ hay học thuyết mà còn xuất khẩu súng. AK được coi là công cụ lan tỏa ảnh hưởng nhanh và hiệu quả. Thay vì giữ chặt bản quyền như phương Tây, Liên Xô sẵn sàng chuyển giao thiết kế, dây chuyền sản xuất, thậm chí cử chuyên gia sang giúp dựng nhà máy tại Đông Âu, châu Á, châu Phi và Mỹ Latin. Với các phong trào giải phóng dân tộc, AK không chỉ là vũ khí mà là biểu tượng của việc đứng lên chống lại trật tự cũ. Khi một nước hoặc một lực lượng nhận được AK, họ cũng bước vào quỹ đạo ảnh hưởng của Liên Xô. Tiếp theo là giá rẻ, rẻ đến mức khó kin. AK được thiết kế để sản xuất hàng loạt bằng thép dập, ít chi tiết tinh xảo, không đòi hỏi công nghệ quá cao. Điều này khiến chi phí mỗi khẩu súng cực thấp. Trong nhiều giai đoạn hỗn loạn ở châu Phi, Trung Đông và Mỹ Latin, một khẩu AK có thể đổi bằng vài bao lúa, một con bò, thậm chí bằng vài tháng lương. Khi vũ khí rẻ đến mức đó, nó không còn là tài sản quân sự thuần túy mà trở thành một thứ hàng hóa chiến tranh trôi nổi, dễ mua, dễ bán và dễ lan truyền qua biên giới. Và AK đáng sợ bởi vì nó dễ dùng. AK không đòi hỏi người lính phải được huấn luyện dài ngày, cấu tạo đơn giản, ít chi tiết, tháo lắp nhanh, dễ bảo dưỡng. Giống như học sinh cấp 3 của Việt Nam, học một lúc là tháo được AK. Chỉ cần vài giờ học cơ bản, một người gần như chưa từng cầm súng có thể biết cách bắn, thay băng, tháo lắp và xử lý sự cố thông thường. Chính sự thân thiện này giúp AK trở thành lựa chọn lý tưởng cho du kích, dân quân và lực lượng nổi dậy, nhưng đồng thời cũng khiến nó gắn liền với nội chiến, bạo lực và hình ảnh trẻ em cầm súng ở nhiều khu vực trên thế giới. Những yếu tố ấy cộng lại tạo thành một vòng lặp. Những câu chuyện mở đường, giá rẻ đẩy nhanh, dễ dùng khiến AK bám rễ. Và một khi đã xuất hiện, AK rất phổ biến. Nó không chỉ là vũ khí mà thứ gắn liền với cấu trúc xung đột của nửa sau thế kỷ 20. Và đó cũng là lý do vì sao, dù ra đời từ năm 1947, AK vẫn tiếp tục xuất hiện trên bản đồ chiến tranh của thế giới cho đến tận ngày nay. Nói về Việt Nam, thì ở Việt Nam, AK không chỉ là súng. AK là bạn đồng hành của chiến tranh rừng núi. So với M16 đời đầu của Mỹ, AK ít kèn đạn hơn, chịu mưa bùn ẩm tốt hơn và phù hợp hoàn hảo với điều kiện hậu cần khó khăn. Nhiều cựu binh Mỹ từng thừa nhận, chúng tôi sợ tiếng AK trong rừng hơn cả sợ pháo. Không phải vì nó mạnh hơn mà vì nó xuất hiện bất ngờ và bắn được trong mọi hoàn cảnh. Quay lại với câu chuyện về cha đẻ của nó, Kalashnikov. Cuối đời, Mikhail Kalashnikov từng viết thư cho giáo hội Nga hỏi rằng: tôi có tội không khi vũ khí của tôi giết quá nhiều người? Kalashnikov luôn nói: tôi tạo ra súng để bảo vệ tổ quốc, không phải để giết người vô tội. AK cũng giống như dao hay lửa, nó không tự chọn mục tiêu, con người mới là người quyết định. Ngày nay, dù thế giới súng có thông minh, có ống ngắm điện tử, có drone hỗ trợ, thì AK vẫn chưa biến mất. Có những phiên bản hiện đại, AK-74, AK-12, các bản cải tiến ống ngắm hay là giảm giật, vân vân và vân vân. AK không chạy đua công nghệ, nó tiến hóa chậm nhưng chắc, giống như triết lý ban đầu của Kalashnikov. AK không chỉ là súng mà là biểu tượng. Nó là biểu tượng của chiến tranh nhân dân, của cách mạng, của sự đối đầu Đông Tây. Một thiết kế sinh ra từ bệnh viện dã chiến bởi một người không phải là thiên tài sách vở nhưng hiểu rất rõ chiến tranh cần gì. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.